Năm 1993, Lý Chất Diêu gia nhập Huawei. Khi còn là một nhân viên tuyến đầu, ông đã dám gọi điện cho Nhậm Chính Phi vào nửa đêm. Ông chủ à, tôi phát hiện ra một thứ rất hay, nó gọi là CDMA. Nhậm Chính Phi lúc đó đang say giấc, bị đánh thức trong sự ngơ ngác, chỉ đáp lại đơn giản rồi cúp máy. Ngày hôm sau, văn phòng tổng giám đốc gọi lại hỏi, thằng nhóc tối qua là ai vậy? Lúc đó, Nhậm Chính Phi không thể ngờ rằng, nhân viên thẳng tính gan dạ này, về sau sẽ trở thành một trong những chiến tướng được ông yêu quý nhất. Lý Chất Diêu đã dẫn dắt mảng kinh doanh không dây của Huawei, quét sạch thị trường châu Âu, đồng thời là người đặt nền móng cho đế chế điện thoại di động Huawei. Hiện tại, ông tiếp tục chinh chiến trên mặt trận ô tô điện, lĩnh vực cạnh tranh khốc liệt nhất và vươn lên dẫn đầu. Dẫn đầu vượt trội không phải là câu nói tùy tiện, khi phát biểu trên sân khấu, tôi chỉ nhắc đến nó một cách có chọn lọc. Dẫn đầu vượt trội nghĩa là bỏ xa đối thủ, không chỉ hơn một chút mà phải vươn lên vị trí số 1 ở Trung Quốc và số 1 trên thế giới. Ngày 9 tháng 8 năm 1969, Lý Chất Diêu sinh ra trong một gia đình nghèo ở huyện Hoắc Khâu, tỉnh An Huy. Vào thời điểm đó, điều kiện sống ở vùng nông thôn An Huy vô cùng tồi tệ, trẻ con chỉ có thể mặc quần bông rách tả tơi, mùa đông năm nào tay chân cũng nứt nẻ vì lạnh. Khi vừa mới chào đời, anh trai của Lý Chất Diêu không may chết đuối, mẹ ông đau buồn tột độ, không có sữa cho con bú, nên Lý Chất Diêu phải cháo loãng để lớn lên. Tuy nhiên, môi trường nghèo khó không làm ông trở nên yếu đuối, ngược lại, cuộc sống khắc nghiệt đã rèn giũa cho ông một tinh thần mạnh mẽ, không bao giờ chịu khuất phục. Ở trường, Lý Chất Diêu nổi tiếng là một kẻ gai góc, theo lời ông kể, tôi không cao, nhưng đánh nhau thì liều mạng, dù mặt đầy máu tôi cũng phải đánh tiếp. Ông thường cầm theo một viên gạch, khiến lũ con trai trong làng phải chạy tán loạn. Điều này giúp ông trở thành vua trẻ con trong vùng. Nhưng khác với những đứa trẻ chỉ biết gây sự, Lý Chất Diêu lại học rất giỏi. Mỗi khi có người hỏi về thành tích của con trai, mẹ ông luôn tự hào đáp, miễn là trường có phần thưởng gì, con tôi đều mang về, kỳ thi nào cũng đứng nhất. Điều này khiến bà vô cùng hãnh diện, nhưng trái lại, cha ông không quá quan tâm đến chuyện học hành. Ông nhiều lần khuyên Lý Chất Diêu bỏ học để về nhà phụ giúp gia đình. Lý Chất Diêu hiểu rằng cha mẹ ngày càng già yếu, nếu mình về nhà làm ruộng sẽ giảm bớt gánh nặng gia đình. Nhưng đồng thời, ông cũng nhận ra nếu không thi đỗ đại học, cả gia đình có thể sẽ mãi mãi không có cơ hội đủ đời. Với bản tính cứng rắn, ông đã nhiều lần đàm phán với cha mình và cuối cùng đạt được thỏa thuận. Vào mùa vụ bận rộn sẽ về nhà giúp đỡ, còn những lúc nông nhàn thì tiếp tục học, vừa làm ruộng vừa ôn thi đại học. Thời gian nhanh chóng trôi đến năm 1987, đây là năm thứ 10 kể từ khi Trung Quốc khôi phục kỳ thi đại học, hàng vạn thanh niên đổ vào phòng thi, háo hức trở thành những thủy thủ dũng cảm nhất của thời đại. Năm đó, chàng trai 18 tuổi Lý Chất Diêu tỏa sáng rực rỡ khi đạt danh hiệu thủ khoa khối khoa học tự nhiên toàn huyện và trúng tuyển vào Đại học Công nghiệp Tây Bắc. Cùng thời điểm này, năm 1987 tại Thâm Quyến, một công ty nhỏ vô danh cũng vừa được thành lập, bánh xe số phận đã bắt đầu xoay chuyển và sự trùng hợp đầy tinh tế này đã đặt nền móng cho việc Lý Chất Diêu gia nhập Huawei 6 năm sau đó. Những năm 90, điện tử viễn thông, máy tính và Internet đang kết nối thế giới thành một chỉnh thể. Những gì đang diễn ra khiến Lý Chất Diêu, vốn đã đam mê công nghệ từ nhỏ, vô cùng phấn khích. Năm 1991, ông thi đỗ cao học ngành vô tuyến điện tại Đại học Thanh Hoa, được tiếp cận với dự án nghiên cứu 863 hàng đầu của Trung Quốc, những tài liệu tiên tiến nhất và những giáo sư giỏi nhất cả nước. Với tính cách mạnh mẽ và năng lực xuất sắc, ông nhanh chóng bộc lộ tài năng vượt trội. Mỗi khi tranh luận với người khác, ông luôn tìm mọi cách để bác bỏ ý kiến đối phương, không bao giờ chịu thua. Nhìn thấy tính cách này của ông, giáo sư vừa vui mừng lại vừa lo lắng. Ông từng khuyên ông, với tính cách coi mình là trung tâm như cậu, không hợp với thương trường hay doanh nghiệp đâu, hãy ở lại trường, làm nghiên cứu và giảng dạy là được rồi. Nhưng Lý Chất Diêu vốn bướng bỉnh, ông không muốn làm theo số đông, bởi vì lúc này, Huawei đã lọt vào tầm mắt của ông. Một thông tin về giai đoạn năm 1993, Huawei lúc đó đang trong quá trình chuyển mình. Khi đó, công ty mới chỉ có hơn 400 nhân viên, dưới sự lãnh đạo của Nhậm Chính Phi, đang chuyển đổi từ một công ty phân phối tổng đài thành một doanh nghiệp công nghệ định hướng tự nghiên cứu và phát triển. Là sinh viên tốt nghiệp từ những trường danh tiếng, Lý Chất Diêu có vô số lựa chọn hấp dẫn hơn so với việc làm việc tại một công ty mới thành lập như Huawei, nhưng với tâm lý thử xem sao, ông quyết định đi phỏng vấn. Bước vào Huawei, cảnh tượng trước mắt khiến ông có chút ngạc nhiên, phòng nghiên cứu và phát triển vô cùng sơ sài, nhưng nhân viên ở đây lại rất đặc biệt. Có người vừa gác chân lên bàn vừa viết code, có người viết đến mệt thì trồng cây chuối để thư giãn, tất cả đều đang làm việc hết mình, nhưng không bị ràng buộc bởi quy tắc cứng nhắc nào. Nhưng điều khiến Lý Chất Diêu ấn tượng nhất là khi ông thao tháo bất tuyệt, giảng giải về những lý thuyết viễn thông tiên tiến, Nhậm Chính Phi không những không cười nhạo mà còn chăm chú ghi chép. Khoảnh khắc đó, ông cảm thấy mình đã gặp được tri kỷ. Nhậm Chính Phi còn là một nhà diễn thuyết xuất sắc, mỗi bài phát biểu của ông đều khiến nhân viên Huawei nhiệt huyết sôi trào. 20 năm nữa, Huawei sẽ trở thành một công ty đẳng cấp thế giới. Những gì các bạn đang làm hôm nay còn vĩ đại hơn cả những gì Béo Lắp từng làm. Ngành viễn thông thế giới trong tương lai sẽ chia thành 3 phần và Huawei chắc chắn sẽ chiếm một phần. Những chàng trai tuổi đôi mươi, dù đang ngồi trong một văn phòng giản dị, vẫn cảm thấy tràn đầy sức mạnh và động lực.
với Lee Seok-sil, một người mạnh mẽ, và thách thức và thích xông pha. Đây chẳng phải chính là môi trường làm việc lý tưởng sao? Huawei của thực quá phù hợp với ông, thế là ông quyết định ở lại. Năm 1993, ngay khi vừa gia nhập Huawei, Lee Seok-sil tham gia vào quá trình tự nghiên cứu và phát triển thế hệ tổng đài số đầu tiên CNCOS. Đồng thời, để mở rộng thị trường trong nước, trong những năm tiếp theo, ông còn kiêm luôn vai trò nhân viên kinh doanh, mang theo sản phẩm mới đi khắp mọi miền đất nước, từ Nghĩa Âu, Hải Khẩu đến Thẩm Dương, An Sơn, Bổn Khê, từ vùng biên giới đến nội địa, từ thành phố đến nông thôn, ông rong ruổi khắp nơi bất kể ngày đêm. Trong giai đoạn này, Lee Seok-sil bắt đầu bộc lộ tài năng một cách rõ nét, ông có một câu cửa miệng, đã làm thì phải làm lớn, làm nhỏ lẻ chẳng có ý nghĩa gì. Ban lãnh đạo Huawei rất đánh giá cao người trẻ này, dù vóc dáng nhỏ bé, nhưng khi làm việc, ông lại liều lĩnh và dốc hết sức, chẳng bao lâu, ông được thăng chức lên vị trí trưởng nhóm. Tuy nhiên, Lee Seok-sil không muốn dừng lại ở đó, ông quyết định mở ra một hướng đi mới, tự đứng ra thành lập bộ phận viễn thông không dây. Năm 1998, dưới sự phê duyệt của Nhậm Chính Phi, Lee Seok-sil thành lập một đội ngũ và bắt đầu tập trung vào nghiên cứu chạm gốc 3G. Trong suốt 4 năm, đội ngũ của ông đã đốt hết 60 tỷ nhân dân tệ vào nghiên cứu, giúp Huawei sở hữu công nghệ 3G tiên tiến hàng đầu trong ngành. Nhưng đôi khi, công nghệ quá tiên tiến lại có thể trở thành một trở ngại. Khi đó, Trung Quốc vẫn chưa cấp phép 3G, khiến Huawei không thể bán sản phẩm trong nước, không còn cách nào khác, họ phải hướng ra thị trường quốc tế. Thế nhưng lúc đó, thị trường viễn thông toàn cầu lại nằm trong tay các ông lớn như Ericsson, Alcatel, Siemens, Nokia. Đặc biệt, tại châu Âu, một công ty vô danh như Huawei trong mắt các nhà mạng chẳng khác nào một công ty lừa đảo, sản phẩm gần như không thể bán được. Nhưng Lee Seok-sil không cam chịu thất bại. Năm 2003, ông đích thân dẫn đội ngũ sang châu Âu, chào bán chạm gốc 3G và mạnh miệng tuyên bố Huawei sẽ trở thành một trong 3 công ty dẫn đầu toàn cầu trong lĩnh vực viễn thông không dây. Lời tuyên bố của ông khiến không chỉ giới bên ngoài mà ngay cả nội bộ Huawei cũng cảm thấy khó tin. Họ cho rằng ông đang nói quá, và biệt danh dư đại miệng, người thích khoác lác, bắt đầu lan truyền trong công ty. Nhưng sau khi mạnh miệng tuyên bố, Lee Seok-sil lại liên tục gặp thất bại. Suốt nhiều tháng trời ở châu Âu, ông đi gõ cửa khắp nơi nhưng chỉ nhận lại những lời từ chối, bế tắc và lo lắng. Ông tự hỏi, làm thế nào để có thể đột phá thị trường châu Âu? Nhìn lại lịch sử phát triển của viễn thông di động, từ chạm gốc 1G thương mại hóa vào những năm 1980 đến chạm gốc 2G trong những năm 1990, có hai vấn đề lớn luôn khiến các nhà mạng trên toàn thế giới đau đầu. Một, chạm gốc truyền thống cồng kềnh như một chiếc tủ lạnh, linh kiện phức tạp, chi phí lắp đặt và bảo trì luôn ở mức rất cao. Hai, các chuẩn viễn thông khác nhau không tương thích với nhau, khiến nhà mạng phải lắp đặt nhiều chạm gốc của các thương hiệu khác nhau trong cùng một khu vực. Mỗi lần nâng cấp, họ lại phải cài đặt phần cứng mới, làm cho chi phí xây dựng mạng viễn thông không ngừng tăng cao. Khi tiếp xúc với khách hàng châu Âu, Lee Seok-sil cảm nhận rõ rệt những vấn đề này và nhận ra cơ hội để thay đổi cục diện. Trực tiếp có mặt tại hiện trường, ông sắn tay áo, leo lên nóc các tòa nhà như một nhà khảo cổ học, tỉ mỉ thu thập từng mảnh thông tin nhỏ lẻ, sau đó kết nối chúng lại một cách có hệ thống. Cuối cùng, ông đề xuất một giải pháp mang tính đột phá, chạm gốc phân tán. Theo quan điểm của Lee Seok-sil, các thành phần chính của chạm gốc nên được tách nhỏ và tích hợp lại, lấy cảm hứng từ thiết kế của máy điều hòa không khí dạng rời. Ông đề xuất, một, phần chạm gốc đặt trong nhà nên thu gọn lại, chỉ bằng kích thước của một đầu DVD. 2, hầu hết chức năng nên được chuyển ra bên ngoài. Bằng cách này, khách hàng có thể tiết kiệm không gian và giảm chi phí vận hành, bảo trì. Tuy nhiên, để phát triển một sản phẩm hoàn toàn mới, trước tiên cần có một khoản đầu tư khổng lồ cho nghiên cứu và phát triển. Ngay khi đề xuất của Lee Seok-sil được đưa ra, nó đã vấp phải sự phản đối gay gắt trong nội bộ Huawei. Chúng ta còn chưa thu hồi vốn từ 60 tỷ đã đầu tư vào nghiên cứu trước đây, giờ lại muốn đổ thêm tiền vào một sản phẩm mới. Nếu thất bại, Huawei sẽ không thể gánh nổi hậu quả này. Cả thế giới đang dùng chạm gốc truyền thống, không ai phàn nàn gì, vậy tại sao chúng ta lại phải thay đổi? Nhưng cũng giống như nhiều năm trước, khi ông kiên quyết không từ bỏ việc học dù bị cha thúc ép, lần này, Lee Seok-sil vẫn giữ vững lập trường. Ông tuyên bố một cách dứt khoát phải làm, nếu không làm, chúng ta không thể vượt qua Ericsson. Là người không bao giờ chịu thua, Lee Seok-sil dẫn dắt đội ngũ của mình dốc toàn lực nghiên cứu và phát triển chạm gốc phân tán. May mắn thay, chỉ sau nửa năm, Huawei đã đạt được bước đột phá quan trọng. Năm 2005, Huawei dùng chạm gốc phân tán với kích thước nhỏ hơn nhưng tín hiệu mạnh hơn để mở cánh cửa vào thị trường Đức, Pháp, Hà Lan, Tây Ban Nha, Ý. Những đồng nghiệp Huawei từng chịu cảnh bị ghẻ lạnh suốt nhiều năm ở châu Âu đã bật khóc khi cuối cùng cũng giành được chỗ đứng tại thị trường này. Năm 2006, Vodafone, nhà mạng lớn nhất thế giới lúc ấy, biết đến chạm gốc phân tán của Huawei. Họ muốn Huawei thiết kế một loại chạm gốc hoàn toàn mới, giúp Vodafone chuyển đổi mượt mà sang 3G mà không cần thay thế toàn bộ phần cứng, từ đó tiết kiệm đáng kể chi phí đầu tư. Được một khách hàng lớn của châu Âu lựa chọn là cơ hội vàng cho Huawei, nhưng đồng thời cũng là một canh bạc lớn. Nếu thất bại, Huawei có thể mất nhiều năm mới vực dậy được. Ngay lập tức,
Nội bộ công ty nổ ra tranh cãi dữ dội, một lượng tiền khổng lồ cần được đổ vào nghiên cứu và phát triển, nhưng khả năng thành công là rất thấp, các kỹ sư báo về độ khó kỹ thuật quá lớn, nguyên lý vận hành không khả thi, chi phí R&D cao, rủi ro tổng hợp rất lớn, không có tiền lệ nào để tham khảo. Nhiều nhân viên cho rằng xác suất thành công chưa đến 1%, ngay cả Richard Seale, người luôn quyết đoán và cứng rắn, lần này cũng bắt đầu cảm thấy căng thẳng. Ông liên tục gọi điện, họp bàn với các bộ phận kỹ thuật để đánh giá lại khả năng thực hiện. Nhưng sau tất cả, Richard Seale vẫn là người đưa ra quyết định cuối cùng. Ông tuyên bố, muốn thoát khỏi thế bị động của thời kỳ 2G, chúng ta phải có một sản phẩm mang tính cách mạng. Nhậm Chính Phi cũng đứng sau ủng hộ Richard Seale, không chỉ vì tin tưởng và đánh giá cao ông, mà còn bởi nếu chạm gốc này thành công, Huawei có thể quét sạch mọi đối thủ trên thị trường viễn thông châu Âu. Sau khi nhận đơn hàng từ Vodafone, Richard Seale chia đội ngũ thành 3 nhóm sản phẩm. Từ đó, không có ngày nghỉ, không có cuối tuần, ngày đêm liên tục thử nghiệm, tối ưu và kiểm chứng dưới sự chỉ huy toàn diện của bạo chúa. Kẻ điên, con nghiện công việc Richard Seale, Huawei một lần nữa xông pha trận mạc, chinh phục thị trường viễn thông bằng mọi giá. Cuối cùng, đến năm 2008, một giải pháp chạm gốc mang tính cách mạng chính thức ra đời. Giải pháp mới này kế thừa ưu điểm của chạm gốc phân tán mà Huawei đã phát triển trước đó, nhưng vượt xa các đối thủ châu Âu về mức độ tích hợp hệ thống và hiệu suất tiêu thụ điện năng. Đặc biệt, nhờ cải tiến thuật toán, chạm gốc này có thể tương thích với tất cả các chuẩn viễn thông 2G, 3G, 4G, 5G, GSM, CDMA và các tiêu chuẩn khác. Điều này giúp các nhà mạng tiết kiệm đáng kể chi phí đầu tư khi không còn phải lắp đặt nhiều loại chạm gốc khác nhau. Nhờ đột phá này, thị phần của Huawei tăng vọt, đạt 33% vào năm 2012, vươn lên số 1 tại châu Âu. Trong số 15 nhà mạng lớn nhất toàn cầu, Huawei đã hợp tác thành công với 12 công ty, chính thức đặt nền móng trở thành tập đoàn dẫn đầu thị trường viễn thông thế giới. Một lần nữa, Richard Seale đã đặt cược và chiến thắng, giúp ông được nội bộ Huawei tôn vinh với danh hiệu Thánh Wireless. Khoảng thời gian chinh chiến tại châu Âu cũng giúp ông lột xác từ một chiến binh tuyến đầu thành một lãnh đạo cấp cao của một tập đoàn đa quốc gia. Tuy nhiên, ngay khi đang trên đỉnh cao, một cơn bão kinh doanh từ trụ sở Huawei tại Thâm Quyến đã cuốn Richard Seale vào một chiến trường mới. Huawei khởi nghiệp bằng việc kinh doanh mảng B2B và trong một thời gian dài không chú trọng đến mảng B2C. Nhậm Chính Phi thậm chí từng cho rằng Huawei không có gen để làm mảng kinh doanh tiêu dùng và từng phản đối việc sản xuất điện thoại. Từ năm 2003, để hỗ trợ bán thiết bị viễn thông, Huawei mới bắt đầu sản xuất điện thoại đặt hàng theo yêu cầu của các nhà mạng, tức là loại điện thoại tặng kèm khi nạp tiền. Những chiếc điện thoại này có hàm lượng công nghệ thấp, giá trị thương hiệu không cao và lợi nhuận rất mỏng. Trước áp lực ép giá liên tục từ các nhà mạng, lợi nhuận mỗi chiếc điện thoại chỉ khoảng 30 nhân dân tệ. Đặc biệt, tên thương hiệu Huawei còn bị giấu phía sau nắp pin, phải tháo ra mới thấy được. Đến khoảng năm 2010, thị trường B2B mà Huawei tập trung vào dần bão hòa, công ty cần một hướng đi mới để duy trì tăng trưởng. Trong khi đó, doanh số iPhone mỗi năm đều tăng theo các số nhân, chứng minh rằng smartphone là lĩnh vực có tiềm năng lớn nhất lúc bấy giờ. Nhậm Chính Phi quyết định cải tổ mạnh mẽ mảng kinh doanh thiết bị tiêu dùng, đặt mục tiêu đưa Huawei trở thành một thương hiệu smartphone cao cấp. Tuy nhiên, dù đã thay liên tiếp 3 đời CEO cho mảng tiêu dùng, Huawei vẫn không thể thoát khỏi mô hình sản xuất điện thoại đặt hàng cho nhà mạng. Năm 2011, Nhậm Chính Phi nhờ đến Richard Seale, người đã chinh chiến hơn một thập kỷ, đưa mảng kinh doanh không dây của Huawei từ con số 0 lên vị trí thứ 2 thế giới. Đã đến lúc ông trở về tổng hành dinh. Ban đầu, Richard Seale từ chối. Một mặt, mục tiêu đưa mảng không dây lên số 1 thế giới vẫn còn một bước cuối cùng. Mặt khác, ông chưa từng làm về điện thoại, bản thân cũng không chắc chắn. Nhưng chính câu nói của Nhậm Chính Phi, tôi muốn anh đưa mảng kinh doanh điện thoại của Huawei lên số 1 thế giới, đã khơi dậy tham vọng của ông. Năm 2011 là thời điểm các hãng điện thoại cạnh tranh khốc liệt. iPhone 4S của Steve ra mắt và gây sốt toàn cầu. Xiaomi Mi 1 bán được 300.000 máy chỉ trong 5 phút. Nhờ mô hình bán hàng trực tuyến, Nokia vẫn thống trị thị trường với 25% thị phần, giữ vững ngôi vương thế giới. Trong khi đó, Samsung đang bám sát và nuôi tham vọng soán ngôi. Trước cục diện khốc liệt này, Richard Seale tuyên bố mạnh mẽ, trong 3 năm, Huawei sẽ trở thành thương hiệu điện thoại hàng đầu thế giới, 3 năm tiêu diệt Apple, 5 năm vượt mặt Samsung. Vẫn giữ phong cách phát ngôn gây sốc, Richard Seale chỉ mất vài tháng để cùng đội ngũ tung ra mẫu smartphone Huawei P1. Trước khi ra mắt, ông tự tin đăng một bài viết trên Weibo, tôi không khiêm tốn mà nói thẳng, cuối năm nay hoặc đầu năm sau, chúng tôi sẽ ra mắt một mẫu flagship mạnh hơn iPhone 5 rất nhiều. Bài đăng này lập tức lan truyền rộng rãi, thu hút hơn 5.000 bình luận, phần lớn là những lời chế giễu biệt danh dư đại miệng, ám chỉ sự khoa trương của Richard Seale, nhanh chóng lan truyền khắp cộng đồng mạng. Đầu năm 2012, tại triển lãm CES ở Mỹ, Richard Seale đầy khí thế bước lên sân khấu, dùng thư tiếng Anh phong cách đặc trưng để giới thiệu với các phóng viên quốc tế về mẫu điện thoại mà ông ca ngợi là smartphone mỏng nhất thế giới. Mọi thứ trông như thể Huawei sắp làm nên chuyện lớn.
Thế nhưng, P1 nhanh chóng thất bại thảm hại, dù Di chất yêu miệt mài quảng bá trên mọi kênh, cả năm cũng chỉ bán được 500.000 chiếc, trong khi đó, đối thủ mà ông tuyên bố sẽ tiêu diệt lại đang thống trị thị trường. Samsung Galaxy S3 chỉ mất 5 tháng để cán mốc 30 triệu máy, iPhone 5 chỉ cần 3 tháng để đạt doanh số 27 triệu máy. Về thiết kế, nếu đặt cạnh iPhone 5 tinh tế hay Galaxy S3 thời thượng, thì P1 với ngoại hình vuông vức, cứng nhắc và kém thẩm mỹ, chẳng khác nào một viên gạch, không có chút hấp dẫn nào với người mua, chưa kể, phần cứng chưa hoàn thiện. Chip yếu, máy dễ nóng, giật lắc, thậm chí còn hay bị treo. Năm đó, cả đội ngũ của ZZU không ai nhận được thưởng cuối năm, cả nội bộ và bên ngoài Huawei đều chờ xe mong thất bại. Nhậm Chính Phi đã nổi giận, gọi ZZU vào văn phòng, mắng té tát, thậm chí ném thẳng chiếc điện thoại vào mặt ông. Một số công thần trong Huawei nhân cơ hội này đòi lật đổ ZZU, thậm chí còn đệ đơn kiến nghị lên bàn Nhậm Chính Phi, yêu cầu ông phải từ chức. Nhưng Nhậm Chính Phi vẫn rất bình tĩnh, ông hiểu rằng muốn thành công thì không thể chỉ trong 1-2 năm, không ủng hộ ZZU tức là không ủng hộ tôi. Câu nói này của Nhậm Chính Phi đã dập tắt cuộc đảo chính trong nội bộ, giúp ZZU tạm thời giữ vững vị trí. ZZU chịu áp lực cực lớn nhưng cũng vô cùng cảm động, sĩ vì chi kỷ mà chết, ông lập tức dốc toàn lực vào việc phát triển sản phẩm mới, để khích lệ tinh thần đội ngũ, ông thậm chí vay tiền cá nhân để phát thưởng cuối năm cho nhân viên. Lần này, ông vẫn giữ nguyên khẩu hiệu đuổi kịp Samsung, vượt qua Apple, nhưng khẩu hiệu không thể lay động thị trường. Trong nửa năm tiếp theo, ZZU liên tục tung ra hàng loạt mẫu điện thoại cao cấp như D1, D2, P2, nhưng tất cả đều ế. Các nhà phân phối không tin vào Huawei, buộc hãng phải liên tục giảm giá để kích cầu. Người tiêu dùng không tin vào Huawei, dù giá có rẻ hơn cũng không mua, thậm chí chính nhân viên Huawei cũng không tin vào Huawei. Trên diễn đàn nội bộ Huawei, nhân viên liên tục bình luận, thương hiệu Huawei quá kém, không có giá trị thương hiệu để định giá cao, làm điện thoại là đang lãng phí tài nguyên nghiên cứu, Huawei không có gen để làm sản phẩm tiêu dùng. Họ cho rằng ZZU không thể làm tốt mảng di động, và Huawei là một công ty kỹ thuật, không hiểu người tiêu dùng cần gì. Những lời chê bai này không phải là không có lý, Huawei lúc đó thực sự thiếu tư duy làm sản phẩm cho người tiêu dùng khi ra mắt sản phẩm mới. ZZU thường nói liên tục hàng chục thông số kỹ thuật phức tạp, toàn thân toát lên khí chất của một kỹ sư công nghệ, nhưng ông không nhận ra rằng khán giả chẳng ai hiểu được những gì ông nói. Ở mảng B2B, nói bằng ngôn ngữ kỹ thuật là chuyện bình thường, nhưng trong lĩnh vực tiêu dùng, cách làm này khiến Huawei trở nên khô khan cứng nhắc. Với các kỹ sư của Huawei, họ không thể hiểu được, điện thoại của tôi có phần cứng tốt như thế, tại sao các người không mua? Tuy nhiên, Huawei có một lợi thế đặc biệt, đó là khả năng học hỏi và thích nghi cực nhanh. Để hiểu cách làm điện thoại tiêu dùng, đội ngũ Huawei đã mổ xẻ hàng nghìn mẫu điện thoại của đối thủ, từ thiết kế bên ngoài đến kiến trúc bo mạch, bộ nhớ, camera, pin, học hỏi từng chi tiết nhỏ nhất. Kể từ năm 2011, Xiaomi nổi lên như một hiện tượng, nhờ chiến lược bán hàng trực tuyến và mô hình marketing độc đáo, khiến mọi hãng điện thoại truyền thống đều bất ngờ và chao đảo. Ban đầu, ZZU cũng bối rối, nhưng sau đó ông dẹp bỏ niềm kiêu hãnh, bắt đầu học Xiaomi như một học sinh lớp 1. Huawei thậm chí tạo ra thương hiệu con Honor, chuyên đối đầu trực diện với Xiaomi. Không những thế, Honor sao chép Xiaomi đến từng chi tiết nhỏ nhất. Xiaomi dùng chip Qualcomm, Honor cũng dùng y hệt. Xiaomi có cửa hàng trực tuyến, Honor cũng lập tức ra mắt trang web bán hàng riêng. Xiaomi khuê điểm bên Mac, Honor công bố điểm cao hơn, từ slogan, thời gian tổ chức sự kiện, cho đến ngày hội fan, Honor đều copy Xiaomi gần như từng pixel. Điều này khiến Lôi Quân tức giận, công khai gọi thẳng tên ZZU, làm ơn quản lý lại văn hóa của Huawei đi. Trước lời chỉ trích, ZZU biết mình không thể cãi được, đành giả vờ như không nghe thấy. Sau đó, Huawei lại tiếp tục lặp lại quá trình này trong kênh bán hàng offline, khi Oppo và Vivo phát triển mạnh. Nhờ mạng lưới phân phối tại các thành phố nhỏ và vùng nông thôn, ZZU lập tức kêu gọi toàn bộ Huawei Terminal, học theo chiến lược kênh phân phối và thiết kế sản phẩm của Ovi. Pen Chiu-tang, cố vấn chiến lược của Xiaomi, đã bình luận, tất cả các hãng điện thoại đều từng ghen tị với chiến lược bán hàng online của Xiaomi và bán hàng offline của Oppo Vivo, nhưng chỉ có duy nhất Huawei thực sự chịu cúi mình học hỏi và triển khai. Khi nhận ra đội ngũ kỹ thuật không hiểu tâm lý người tiêu dùng, Huawei đã yêu cầu kỹ sư rời khỏi phòng thí nghiệm, bước ra đường phố, đến các cửa hàng, gặp gỡ trực tiếp khách hàng, quan sát, nghiên cứu để hiểu được nhu cầu thực sự. Bản thân ZZU cũng đóng vai nhân viên chăm sóc khách hàng, trực tiếp trò chuyện với người dùng trên bàn làm việc của ông, bên cạnh những tài liệu kỹ thuật. Giờ đây còn đầy áp sách về mỹ thuật và thiết kế. Với ZZU, thẩm mỹ không phải thứ quá huyền bí, nó hoàn toàn có thể học được. Tôi từng có định kiến rằng gu thẩm mỹ là bẩm sinh. Không, con người hoàn toàn có thể học hỏi. Tôi chưa từng được đào tạo bài bản về thẩm mỹ, nhưng giờ đây tôi phải học về xu hướng màu sắc, thiết kế, nghệ thuật thời trang. Trong cuộc chiến giành thị phần smartphone, Huawei đã thể hiện lợi thế vượt trội của nguyên tắc áp lực. Nguyên tắc áp lực của Huawei có nghĩa là khi muốn đột phá trong một lĩnh vực,
Huawei sẽ đầu tư nguồn lực gấp nhiều lần đối thủ cạnh tranh, không chỉ về tài chính, mà còn cả nhân tài từ khắp nơi trên thế giới. Một giám đốc điều hành của một hãng smartphone từng nhận xét, một khi Di Nhất Yêu nắm bắt được tinh túy của đối thủ, ông ta lập tức huy động đội ngũ kỹ sư gấp 50 lần đối phương, để tập trung tấn công vào một điểm yếu trong mắt đối thủ. Chiến thuật này thực sự đáng sợ. Khi phát triển P6, Huawei đã huy động một đội ngũ cực kỳ hùng hậu, hơn 1.000 kỹ sư tham gia vào dự án, thậm chí, các nhà khoa học từ phòng thí nghiệm bí ẩn 2012 Lab cũng được đưa vào nhóm. Huawei triển khai đội quân kỹ sư theo một cách chưa từng có, chia nhỏ từng bộ phận để tối ưu, ví dụ, chỉ riêng viên pin đã được chia nhỏ thành 10 nhóm kỹ sư phụ trách các chi tiết khác nhau. Kỹ sư Huawei đến tận nhà máy của nhà cung ứng trước hàng tháng trời để giải quyết vấn đề chất lượng linh kiện. Hợp tác với các chuyên gia hàng đầu, Huawei mời các nhà thiết kế từ BMW, Samsung cùng với các trung tâm thiết kế tại Mỹ, Nhật Bản, London, hình thành một nhóm có tên The Dream Lab. Lần này, Di Chất Yêu và đội ngũ của ông đã dốc hết sức mình, những lần thất bại liên tiếp, hàng trăm ngày đêm chiến đấu không ngừng nghỉ, tất cả đều để tạo ra một sản phẩm mà người tiêu dùng thực sự mong muốn. Ngày 18 tháng 6 năm 2013, tại Giao Thảo Theatre ở London, Huawei P6 chính thức ra mắt, đánh dấu bước ngoặt lớn trong chiến lược của Huawei, thiết kế hoàn toàn lột xác. P6 không còn kiểu dáng thô cứng như các thế hệ trước, thay vào đó, nó có thiết kế mỏng nhẹ, tinh tế, lấy cảm hứng từ những trang sách có thể lật mở, chất liệu cao cấp, mặt lưng kim loại sử dụng công nghệ chế tác đồng hồ Thụy Sĩ, mang đến sự tối giản nhưng vẫn đẳng cấp. Chiến lược marketing thay đổi, Huawei bỏ cách tiếp thị khô khan đầy thông số kỹ thuật, thay vào đó tập trung xây dựng hình ảnh thời trang, phong cách sống đầy nghệ thuật, hướng đến cả nam và nữ. Kết quả là Huawei P6 trở thành một hiện tượng, với doanh số hơn 4 triệu máy trong năm 2013, trở thành một sản phẩm bùng nổ trên thị trường. Sau thành công của P6, đội ngũ Huawei lập tức nhân rộng mô hình này lên dòng Mate. Kết quả, Huawei Mate 7 ra mắt năm 2014 lập tức trở thành một siêu phẩm, doanh số đạt 7 triệu chiếc trong năm đầu tiên, cung không đủ cầu. Đến thời điểm này, chiến lược sản phẩm của Huawei chính thức được định hình. Honor đối đầu với Xiaomi, tập trung kênh bán hàng online, khai thác phân khúc giá rẻ, cấu hình cao để tạo hiệu ứng lan tỏa. Nova đối đầu với Oppo, Vivo, tập trung vào giới trẻ, hướng đến phân khúc thời trang, phong cách offline marketing mạnh. Mate đối đầu với Apple, tập trung vào nhóm khách hàng doanh nhân, cao cấp. PCG đối đầu với Samsung, tập trung vào tính thẩm mỹ, thiết kế cao cấp, công nghệ chụp ảnh đỉnh cao, nâng tầm thương hiệu Huawei. Mảng smartphone đã trở thành cánh cửa giúp Huawei mở rộng thị trường B2C. Năm 2015, Huawei trở thành hãng smartphone đầu tiên của Trung Quốc đạt doanh số hơn 100 triệu máy một năm. Năm 2018, doanh số vượt 200 triệu máy, trở thành hãng smartphone số 1 Trung Quốc. Quý tháng 2 năm 2018, lần đầu tiên Huawei vượt Apple, đứng thứ 2 toàn cầu, chỉ sau Samsung. Tháng 4 năm 2020, Huawei vượt Samsung, lần đầu tiên trở thành hãng smartphone lớn nhất thế giới. Năm 2012, khi Di Chất Yêu tuyên bố 3 năm tiêu diệt Apple, 5 năm vượt mặt Samsung, nhiều người cười nhạo ông là dư đại miệng, nhưng 8 năm sau, Huawei thực sự làm được. Tại sự kiện ra mắt Mate 40 năm 2020, Di Chất Yêu đầy khí thế, liên tục nhấn mạnh Huawei xa xa dẫn trước, cụm từ này được lặp lại 14 lần, trở thành meme hot trên Internet, đến mức trong các sự kiện sau, cộng đồng mạng còn thống kê xem Di Chất Yêu đã nói bao nhiêu lần xa xa dẫn trước. Nhưng câu chuyện chưa kết thúc ở đây, cây cao đón gió lớn, Huawei còn chưa kịp ngồi vững trên ngai vàng thế giới, thì lệnh trừng phạt từ Mỹ đã đến. Như các bạn đã biết, từ tháng 5 năm 2019, Mỹ bắt đầu áp đặt lệnh trừng phạt toàn diện lên Huawei. Đến tháng 5 và tháng 8 năm 2020, các lệnh cấm càng siết chặt, bóp nghẹt toàn bộ chuỗi cung ứng chip của Huawei, khiến mảng kinh doanh thiết bị tiêu dùng chịu tổn thất nặng nề. Năm 2020, doanh số smartphone Huawei giảm từ 240 triệu máy năm 2019 xuống 180 triệu máy. Năm 2021, vì không thể tiếp tục sản xuất chip tiến trình tiên tiến, doanh số tụt dốc xuống còn 35 triệu máy. Huawei bị đẩy lùi từ 5GB xuống 4GB, không thể cạnh tranh với các đối thủ. Di Chất Yêu cay đắng thừa nhận, nếu có điều gì hối tiếc, thì đó là chúng tôi đã quá tin vào chuỗi cung ứng toàn cầu, chúng tôi không tự sản xuất bán dẫn, và giờ đây bị kìm kẹp đến mức gần như tàn phế. Giai đoạn đó chung với quá trình phát triển dòng Huawei Mate 50, Di Chất Yêu liên tục chịu áp lực nặng nề từ các vòng trừng phạt, mất ngủ triền miên, lịch ra mắt Mate 50 bị hoãn hết lần này đến lần khác. Trong một cuộc phỏng vấn với CCTV, ông nghẹn ngào chia sẻ, những lúc đau khổ nhất, tôi một mình lang thang suốt đêm ngoài đường, đi mãi, đến khi trời sáng lại trở về công ty làm việc. Ông nói thêm, cha mẹ ông đến 70-80 tuổi mới có tóc bạc, còn bản thân mới hơn 50 mà tóc đã bạc trắng. Khi mọi kế hoạch vĩ đại đều sụp đổ, Huawei chỉ còn một mục tiêu duy nhất, sống sót. Tháng 9 năm 2022, sau bao lần trì hoãn, Huawei Mate 50 cuối cùng cũng ra mắt. Nhưng lần này, Di Chất Yêu không còn tự tin tuyên bố xa xa dẫn trước nữa, mà chỉ nói, ai cũng biết vì 4 vòng trừng phạt của Mỹ, chip 5GB của chúng tôi chỉ có thể dùng như 4GB, nhưng dù sao thì
con chip này vẫn khá tốt, cũng tạm ổn, không thể thay đổi thực tế rằng Huawei đã tụt lại phía sau. Mate 50 vẫn bán được 10 triệu máy, nhưng doanh số toàn bộ mảng smartphone Huawei chỉ còn 28 triệu máy một năm, thậm chí thấp hơn cả số lượng máy họ từng bán trong một tháng trước khi bị cấm vận. So với đỉnh cao năm 2019, Huawei smartphone đã tụt giảm 88%, từ vị trí số 1 thế giới rơi xuống hạng 10, thậm chí trong bảng xếp hạng thị phần, Huawei chỉ còn được xếp vào nhóm các hãng khác. Giữa thời điểm đen tối nhất, nhiều người khuyên ZZU nên từ bỏ, họ cho rằng Huawei không còn cơ hội quay lại cuộc chơi. Nhưng ông không chấp nhận thất bại, tính cách của tôi vốn hiếu thắng, làm gì cũng phải làm đến cùng. Nếu không đứng đâu, tôi không thể chấp nhận được, chúng tôi không thể ngồi chờ chết. ZZU cùng đội ngũ Huawei làm việc không ngừng nghỉ, không phân biệt ngày đêm, cuối tuần, lễ Tết, liên kết chặt chẽ với các nhà cung ứng trong nước, bền bỉ đột phá từng chút một. Họ biết rằng con đường phía trước đầy chông gai và giông bão, nhưng vẫn kiên trì chiến đấu, bởi không ai có thể dập tắt những vì sao trên bầu trời. Ngày 4 tháng 8 năm 2023, tại hội nghị nhà phát triển Huawei, ZZU tuyên bố đầy tự tin, dòng flagship của Huawei đang trên con đường trở lại. Nhìn lại 4 năm qua, chúng tôi đã vượt qua muôn vàn khó khăn, giờ đây, khi ngoảnh đầu lại, mọi thử thách đều đã ở phía sau. Lúc đó, không ai thực sự hiểu trở lại mà ông nhắc đến là gì. Ngày 29 tháng 8, đúng vào thời điểm Bộ trưởng Thương mại Mỹ Gina Raimondo đang có chuyến thăm Trung Quốc, Huawei bất ngờ ra mắt Mate 60 series, chiếc smartphone 5G đầu tiên kể từ khi bị Mỹ cấm vận. Dưới áp lực của hàng loạt lệnh trừng phạt, Huawei đã tạo ra một sản phẩm có hơn 90% linh kiện nội địa. Giữa sự bao vây của quốc gia mạnh nhất thế giới, Huawei đã tìm ra con đường sống. Mate 60 không hề có bất kỳ sự kiện quảng bá nào, nhưng ngay khi mở bán, nó lập tức cháy hàng trên toàn bộ nền tảng. Với mức tăng trưởng 79,3%, nó đánh dấu sự trở lại đầy mạnh mẽ của Huawei, khẳng định hãng đã vượt qua sự phong tỏa của Mỹ và sẵn sàng quay lại đỉnh cao thế giới. Tháng 12 năm 2023, tại hội nghị thường niên của cộng đồng người hâm mộ Huawei, một cảnh tượng hiếm có đã xảy ra, không ai tổ chức, không ai dẫn dắt, nhưng hàng nghìn khán giả đồng loạt hô vang xa xa dẫn trước, một đợt, rồi lại một đợt khác, không ngừng vang vọng. ZZU, người luôn mạnh mẽ, lần đầu tiên rơi nước mắt trước công chúng, dưới những tiếng hô vang, ông chỉ nói một câu, chúng tôi đã trở lại. Trong suốt nhiều năm, ZZU không chỉ là nhân vật trung tâm của Huawei, mà còn là cái tên được cư dân mạng Trung Quốc yêu thích. Những cụm từ xuất hiện nhiều nhất trong các bài viết về ông gồm kiêu ngạo, đầy tham vọng, tự tin tuyệt đối, ngông cuồng, ý chí mạnh mẽ, thất bại liên tục, nhưng không bao giờ chịu thua, mở rộng lãnh thổ hướng đến vị trí số 1 toàn cầu, theo đuổi sự xuất sắc, không chấp nhận đứng sau bất kỳ ai. Chính sự cứng rắn và quyết đoán ấy đã nhiều lần đẩy ông vào trung tâm của những cuộc tranh cãi, nhưng cũng chính nó đã giúp ông dẫn dắt Huawei vượt qua những thời khắc đen tối nhất. Gần đây, một bức ảnh có tên hồ sơ lý lịch của ZZU đã lan truyền mạnh mẽ trên mạng xã hội Trung Quốc. Nội dung như sau: 1993 đến 2023, làm việc tại Huawei, Huawei Mobile, nhân viên kinh doanh xuất sắc nhất, AITO mảng xe điện Huawei, tổng đài viên chăm sóc khách hàng, dự án xa xa dẫn trước, quản lý dự án, trường quốc tế Superchachi, giáo viên tiếng Anh, nhằm chế giễu tiếng Anh của ông. Hồ sơ này vừa là một sự trêu đùa về những lần nổ quá đà của ông, vừa thể hiện sự yêu mến của cư dân mạng dành cho ZZU, không ai thực sự có ác ý, chỉ đơn giản là họ thích ông. Bản thân ZZU từng tự nhận xét về chính mình, dù thế nào đi nữa, tôi vẫn là một người chân thành, thẳng thắn, tôi nghĩ gì thì nói nấy. Kết quả những gì ông từng nổ dường như đều đã trở thành hiện thực, xa xa dẫn trước vẫn còn nhiều điều đáng mong chờ. Mình là Tùng Dũ, đừng quên nhấn theo dõi để cùng khám phá những câu chuyện công nghệ hay ho và độc đáo nhé.